trước thì em có xuống để làm cái lán này rồi mọi người, nhưng mà tại vì hôm đấy điện thoại hết pin em lại không quay được ấy, thì em làm nhưng mà không có quay được đoạn đó. Sau về sạc pin thì hôm nay em mới trở lại và sạc pin và quay mọi người. Thì em quay xong là sẽ đem về rừng và làm ở trên điện thoại luôn đấy. Đây thì cũng là quá trình chuẩn bị cho những ngày tiếp theo mà em sẽ đem đồ đạc xuống để ở dưới này luôn đấy mọi người. Nhưng mà xuống để chuẩn bị trước. Ở đây thì cách nhà cũng khá là xa, nhưng mà gần sông gần suối gần nước đấy mọi người, đấy thì nó sẽ tiện lợi hơn.
Một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của em nhé. Thì trời cũng đã tối rồi, bây giờ về tới nhà thì cũng khoảng 7-8 giờ tối mọi người. Thì bây giờ em sẽ tranh thủ về luôn để sớm hơn một chút để dừng video và học làm video mọi người. Thì video của em hôm nay cũng chia sẻ ngắn thôi, hy vọng tất cả mọi người sẽ yêu quý và ủng hộ cho em để cho em có động lực phát triển hơn nhé. Cảm ơn tất cả các bác đã xem video của em ngày hôm nay.
Xin chào tất cả các cô chú và anh em bạn bè đã quay trở lại với video tiếp theo của em. Thì hôm nay em sẽ hoàn thành nốt một số hạng mục ở khu vực lán đấy mọi người, để chuẩn bị dọn xuống ở. Thì hy vọng mọi người cũng sẽ xem hết video và đăng ký kênh. Nếu được hơn nữa thì chia sẻ video này để giúp em phát triển tốt hơn nhé. Em cảm ơn mọi người.
tại thì đang làm thì trời mưa to quá mọi người ạ. Xong còn gió nữa đấy, mọi người nhìn thấy không, cái cây bên kia ấy, gió rất là to luôn. Em phải lên trên chòi để mà trú lại đấy mọi người. Gió rất to luôn đấy. Không biết là ở trong video thì mọi người có nghe được âm thanh của nó không, nhưng mà ở ngoài này thì âm thanh cũng khá là ghê sợ đấy mọi người. Thì đây là công đoạn em đang đào để chuẩn bị làm một cái bếp ngoài trời mọi người ạ. Nhưng mà video này khả năng là rất là dài rồi, vì vậy cái bếp này em sẽ hẹn các bác ở trong các video tiếp theo. Và mọi người xem tới đây rồi thì nhớ đăng ký kênh để ủng hộ cho em, cũng như bật chuông để theo dõi các video mới nhất mà em gửi tới mọi người nhé. Em cảm ơn tất cả mọi người và mời mọi người cùng thưởng thức những ngụm trà xanh ở nơi hoang dã cùng em nhé.